Cuộc hôn nhân 33 năm của nghệ sĩ Trí Tài và ca sĩ Phương Loan. Nghệ sĩ Trí Tài có cuộc sống hôn nhân 33 năm hạnh phúc với ca sĩ Phương Loan và cả hai luôn tin tưởng, quan tâm dù cách nhau tận nửa vòng trái đất. Và thông tin nghệ sĩ Trí Tài qua đời hôm ngày 9 tháng 12 khiến rất nhiều đồng nghiệp nghệ sĩ không khỏi xót xa. Và trong suốt quá trình hoạt động nghệ thuật của mình thì diễn viên nhà có 5 nàng tiên ghi dấu bởi sự đa tài khi có thể đảm nhiệm rất nhiều các vị trí khác nhau như là diễn viên hài, ca sĩ và nhạc công. Và bên cạnh đó thì nghệ sĩ sinh năm 1958 còn khiến rất nhiều người ngưỡng mộ bởi cuộc hôn nhân hạnh phúc với vợ là ca sĩ Phương Loan. Trí Tài và vợ kết hôn năm 1987. Trước đó thì cả hai từng trải qua chuyện tình sóng gió khi vấp phải sự phản đối của các thành viên trong ban nhạc Trí Tài Brothers. Sau này thì ông biết rằng việc bị đồng nghiệp trong nhóm chia rẽ là vì họ cũng yêu quý bà xã của mình. Và có thể nói rằng ca sĩ Phương Loan là bóng hồng duy nhất mà nam danh hài gắn bó suốt 33 năm dù không hề sinh con. Và thậm chí sau khi về chung một nhà thì nữ ca sĩ còn quyết định lui về sau để ủng hộ cho chồng theo đuổi hoạt động nghệ thuật. Và trong một chương trình thì nam nghệ sĩ từng bộc bạch rằng cô ấy chỉ muốn sát cánh bên tôi chứ không phải là một người muốn làm ca sĩ. Tôi có ban nhạc và cô ấy đi hát, và đối với cô ấy như vậy là quá đủ rồi. Và nên khi tôi chuyển qua tấu hài thì cô ấy bảo vậy thôi thì để cô ấy nghỉ, và nhiêu đó là quá đủ rồi. Và tôi nhớ show đầu tiên mình diễn thì cô ấy đứng ở trong phòng thay đồ cho tôi, vừa vuốt tay áo cho tôi và nói rằng anh nhớ ra rồi đó, nói chậm chậm thôi, và đừng có nói lẹ quá, người ta không nghe thấy thì họ không có cười đâu. Và bà xã của Trí Tài kể rằng do thời trẻ quá bận rộn và ai cũng đam mê nghệ thuật, đi biểu diễn với ban nhạc, nên hai vợ chồng bảo nhau cứ từ từ. Và đến khi nhìn lại muốn có con thì cũng khó, và lớn tuổi sợ không lo được cho con trọn vẹn nên đã thôi. Dù vậy thì cô vẫn tự hào vì hai vợ chồng vẫn rất hạnh phúc, trong khi có rất nhiều cặp có con mà vẫn không giữ được nhau. Và khác với những cuộc hôn nhân khác thì Trí Tài và vợ dù gắn bó với nhau trong suốt 33 năm song lại sống xa nhau tới 2 thập niên. Và đó là khoảng thời gian nam diễn viên quyết định trở về Việt Nam và phát triển sự nghiệp nghệ thuật. Và thời gian đầu thì ca sĩ Phương Loan không đồng ý, và diễn viên Vu Quy Đại Náo đã phải tốn rất nhiều thời gian để có thể thuyết phục người bạn đời của mình. Và ở Việt Nam hoạt động nghệ thuật một mình và cách xa bạn đời nửa vòng trái đất, song Trí Tài vẫn luôn nhận được sự tin tưởng từ ca sĩ Phương Loan. Và chính điều đó khiến ông tự cân nhắc bản thân phải giữ mình trước những cám dỗ. Và tôi cũng là một con người rất bình thường. Tôi quen rất nhiều, nhưng chỉ dừng ở mức quen thôi và không để nó đi xa hơn. Và mười mấy năm nay thì tôi không hề làm gì có lỗi với vợ mình, Trí Tài bộc bạch. Và dù thường xuyên xa nhau do nghệ sĩ Trí Tài đi diễn rất nhiều nơi, nhưng cả hai vẫn luôn dành cho nhau những cử chỉ lãng mạn không kém những cặp vợ chồng son. Trí Tài từng bật mí vợ ông đã bước vào hàng U60, nhưng lúc nào cũng như 18 và được thích gọi là bé heo. Trong khi đó thì Phương Loan tiết lộ cô được ông xã cưng chiều hết mực, và thậm chí số tiền có được từ hoạt động nghệ thuật cũng được danh hài gửi hết tất cả về cho vợ. Và nói về cuộc sống cách xa nhau nửa vòng trái đất thì Phương Loan cho biết cả hai thường xuyên giữ liên lạc và chia sẻ cùng nhau. Sáng ảnh dậy là ảnh gọi phone liền, và bên này trời sáng thì bên kia tôi mới đi làm về, và ảnh làm gì, đi ăn với ai thì ảnh đều kể cho tôi nghe. Và tôi nói là anh đi đâu thì anh cứ nói chứ đừng giấu, em biết được thì em rất buồn. Và tôi biết ảnh giao tiếp rất rộng rãi và quen rất nhiều diễn viên người mẫu tùm lum, nhưng không sao, miễn là anh cứ nói, có gì thắc mắc là tôi sẽ hỏi ngay. Và được biết rằng thông thường thì mỗi năm Phương Loan sẽ về Việt Nam 1 đến 2 lần. Tuy nhiên thì năm nay do ảnh hưởng của dịch bệnh nên hai vợ chồng phải cách xa nhau khá lâu. Và trong phim Gõ Cửa Thăm Nhà, khi nhìn thấy clip bà xã gửi cho mình thì diễn viên Dạ Cổ Hoài Lang xúc động và nhắn nhủ: anh ít khóc lắm, chỉ khi ba mất mẹ mất thì anh mới khóc thôi, còn chuyện bình thường thì anh kìm được hay lắm, nhưng bữa nay quả thật thì không kìm được. Anh cảm ơn em rất nhiều và anh sẽ cố gắng sống khỏe để cho em đỡ lo. Và anh cũng cầu mong rằng vaccine có lẹ lẹ để vợ chồng mình có thể gặp nhau. Anh rất nhớ em. Khi chương trình lên sóng thì rất nhiều không khỏi cảm động trước tình cảm của hai nghệ sĩ dành cho nhau trên sóng truyền hình. Và sự ra đi của nghệ sĩ Trí Tài khiến rất nhiều bạn bè đồng nghiệp, khán giả bất ngờ và tiếc nuối. Được biết sau khi tổ chức lễ viếng tại Việt Nam vào ngày 12 tháng 12
thì thi hài của nam nghệ sĩ sẽ được đưa sang Mỹ theo đúng nguyện vọng của gia đình. Tình yêu thủy chung và hôn nhân 33 năm của danh hài Trí Tài. Danh hài Trí Tài và vợ kết hôn từ năm 1987. Hai người đã cùng nhau đi qua một chặng đường rất dài. Bà xã cũng là người ủng hộ danh hài về Việt Nam để phát triển cho sự nghiệp. Khán giả biết về nghệ sĩ Trí Tài qua các vai diễn hài trên sân khấu, và ông trong mắt khán giả là người đàn ông dí dỏm từ ngoại hình đến lối diễn, từ cách lời nói đến cách chọn vai nhân vật. Và trong hơn 20 năm hoạt động nghệ thuật ở Việt Nam, thì danh hài Trí Tài đã để lại dấu ấn đậm nét trong lòng khán giả. Nhưng không có nhiều người biết về cuộc sống riêng tư của ông. Nam danh hài rất ít khi chia sẻ về đời tư, đặc biệt là mối tình chung thủy hơn 30 năm với người vợ rất xinh đẹp của mình. Kết hôn 33 năm nhưng sống xa vợ 2 thế kỷ. Vợ Trí Tài tên là Phương Loan, sinh năm 1959. Bà xã danh hài có vẻ ngoài trẻ trung xinh đẹp, và nếu chỉ nhìn từ ảnh thì ít người tin rằng vợ Trí Tài đã 61 tuổi. Và Trí Tài từng thừa nhận với truyền thông rằng không ít lần ông phải ghen tị vì rất nhiều người khen vợ quá trẻ và quá đẹp. Và bà xã của danh hài vốn là ca sĩ trong nhóm nhạc Trí Tài Brothers và hoạt động trong thập niên năm 1970 cùng với Trí Thiện, Quang Mỹ, Kiều Linh và Lê Huỳnh. Gặp nhau vào năm Trí Tài 23 tuổi thì hai người nảy sinh tình cảm sau thời gian cùng hoạt động nghệ thuật, nhưng mối tình vấp phải sự phản đối của các đồng nghiệp trong nhóm. Và danh hài 62 tuổi tiết lộ sau này thì ông mới hiểu ra rằng họ phản đối vì cũng thầm yêu mến Phương Loan. Và một là chọn ban nhạc, hai là chọn Phương Loan. Và Trí Tài thuận lại lời bạn trong nhóm trong buổi phỏng vấn năm 2019. Sau đó thì ông ta đưa ra được quyết định: tôi chọn Phương Loan, còn mấy người thì muốn sao. Vào thời điểm chưa kết hôn với nghệ sĩ Trí Tài thì ca sĩ Phương Loan từng gặp tai nạn rất nghiêm trọng, rơi vào tình trạng thập tử nhất sinh. Và để có tiền lo cho người yêu thì Trí Tài đã dốc hết tiền tiết kiệm sau thời gian đi hát và chuyển sang kinh doanh nhỏ. Và lúc đó thiếu tiền thì tôi bán cả quần áo và những món đồ cha mẹ gửi từ Mỹ về, và vẫn chưa đủ. Tôi đã phải tăng thu nhập bằng cách mở lớp dạy đàn, và từ lớp nhỏ chỉ có 3 cô gái học, sau một năm sau đã có lớp 80 người tham gia. Và sau này thì vừa đi diễn vừa dạy học căng thẳng quá, tôi đã giải tán lớp, danh hài tâm sự. Và vượt qua mọi khó khăn thì sau khi ca sĩ Phương Loan hồi phục lại sức khỏe thì hai người tổ chức đám cưới vào năm 1987. Tuy nhiên thì cuộc sống hôn nhân của danh hài Trí Tài cũng không giống những người khác. Vợ chồng ông kết hôn 33 năm nhưng đã sống xa nhau tới 2 thập kỷ. Và Trí Tài từng theo vợ sang Mỹ định cư, nhưng chính ca sĩ Phương Loan là người đã động viên chồng trở về Việt Nam theo đuổi sân khấu hài kịch. Ám ảnh về quá khứ nghèo khó, Trí Tài từng tiết lộ rằng vợ ông nấu ăn rất ngon và bữa cơm gia đình là điều ông nhớ nhung và luyến tiếc nhất. Ca sĩ Phương Loan là con người rất dịu dàng, biết hy sinh và luôn đóng vai trò hậu phương vững chắc để cho chồng theo đuổi nghệ thuật. Và cô ấy chỉ muốn sát bên tôi chứ không muốn làm ca sĩ. Tôi có ban nhạc và cô ấy đi hát, và đối với cô ấy như vậy là quá đủ. Và nên khi tôi chuyển qua diễn hài thì cô ấy bảo vậy thôi để cô ấy nghỉ ngơi, và như đó là quá đủ rồi. Trí Tài kể về vợ trong chương trình Gõ Cửa Thăm Nhà hồi tháng 9 năm ngoái. Và danh hài 62 tuổi nói thêm rằng tôi nhớ show diễn đầu tiên, cô ấy đứng ở trong phòng thay đồ, vuốt tay áo cho tôi và nói: anh nhớ ra đó thì nói chậm chậm thôi, và đừng có nói nhanh quá, người ta không nghe được thì họ không cười. Bà xã Phương Loan cũng là khán giả rất khó tính, mà danh hài Trí Tài luôn muốn chinh phục. Và ông cho biết bà xã có thể cười vui vẻ thoải mái khi xem Hoài Linh, Trường Giang hay là Trấn Thành diễn, nhưng chỉ rất nhẹ nhàng gật đầu khi chứng kiến màn trình diễn của ông chồng. Và theo nghệ sĩ sinh năm 1958, chỉ cần vợ nói anh diễn được là Trí Tài thấy rất vui mừng, sung sướng như đạt được thành tựu lớn. Và trong 20 năm Trí Tài hoạt động nghệ thuật ở Việt Nam thì bà xã Phương Loan vẫn sống và làm việc tại một công ty điện tử ở Mỹ. Và mỗi năm thì vợ Trí Tài sẽ về Việt Nam thăm chồng từ 1 đến 2 lần, hoặc là danh hài sẽ sang Mỹ gặp vợ. Tuy nhiên vì dịch Covid-19 thì đã nửa năm nay hai người chưa được gặp nhau. Cuộc sống của tôi thì có rất nhiều bất tiện. Thứ nhất thì ăn uống không được bình thường, tôi chỉ toàn ăn ngoài. Và thứ hai thì mỗi khi về nhà tôi lại rất cô đơn. Tôi gặp Quốc Thuận thì rất vui, nhưng khi Thuận về thì đóng cửa lại là tôi buồn ngay lập tức. Trí Tài tâm sự về cuộc sống một mình và không có vợ con ở Việt Nam. Và chia sẻ về lý do không có con, Trí Tài cho biết ngay từ khi kết hôn thì vợ chồng ông đã bày tỏ rõ quan điểm không muốn sinh con.
Một phần vì lý do xuất phát từ việc Trí Tài sống trong môi trường có rất nhiều xô xát trong hôn nhân từ nhỏ, nên đã bị ảnh hưởng về tâm lý. Một phần nguyên nhân lại đến từ gia cảnh nghèo khó khi còn rất trẻ. Hồi xưa thì gia đình tôi khó khăn lắm. Tôi quan niệm khi có con thì phải lo cho con đầy đủ, mà nếu không lo được thì đừng có đẻ. Và đẻ rồi lăn lóc nhức đầu, hai vợ chồng gây sự rồi sẽ đổ vỡ. Nghệ sĩ Trí Tài chia sẻ trong một bài phỏng vấn. Và ông thừa nhận từng có lúc rất tiếc nuối vì không sinh con. Nhiều người nói không ai nối dõi cho tôi và không ai truyền nhân của tôi. Và tiếc chuyện đó chứ tôi không bao giờ tiếc, vì già thì không có ai và có bao giờ nghĩ tôi già đâu. Danh hài Trí Tài từng tâm sự. Và ông kể rằng bạn bè xung quanh và vợ đều nghĩ ông không có nợ đường con cái. Nhưng việc này không làm ảnh hưởng tới hạnh phúc của vợ chồng ông. Vợ ở tuổi ngoài 60 thì vợ vẫn gọi Trí Tài là ông xã và tự xưng là bánh heo đầy tình cảm. Bé biết anh khó tính, khó ăn uống. Ăn cá thì phải lấy xương ra, ăn thịt sườn thì cũng vậy. Bé heo biết ý nên ông xã thích ăn đồ bé làm. Hai vợ chồng ở xa nhưng lúc nào cũng điện thoại nói chuyện và vui buồn đều kể cho nhau nghe. Và ông xã cố gắng nhé. Vợ Trí Tài gửi lời nhắn tới ông chồng trong giai đoạn hai người không thể gặp mặt vì dịch Covid-19.